AK-47 đó không chỉ là một khẩu súng mà là biểu tượng của chiến tranh, của cách mạng và sự kiên cường. Ra đời trong khói lửa và được tôi luyện qua chiến tranh lạnh, khẩu súng này để lại dấu ấn đậm nét trong lịch sử quân sự, văn hóa và cả đại chúng. Người tạo ra nó, Mikhail Kalashnikov, là một kỹ sư tự học với kỹ năng vượt bậc trong việc tìm ra giải pháp thực tiễn. Câu chuyện về AK-47 là một hành trình rất dài để nó trở thành một huyền thoại. Mikhail Kalashnikov sinh ngày 10 tháng 11 năm 1919 tại Kuria, một ngôi làng hẻo lánh ở Siberia, nước Nga. Là con thứ 17 trong số 19 anh chị em trong một gia đình nông dân nghèo. Tuổi thơ của Kalashnikov gắn liền với khó khăn của nước Nga nói riêng và Liên Xô nói chung. Gia đình ông bị liệt vào danh sách Kulak, tức là những người nông dân khá giả, và bị trục xuất trong các cuộc thanh trừng của Stalin. Một trải nghiệm khắc nghiệt và nó đã khắc sâu sự kiên định ý chí trong ông. Không được học hành bài bản, Kalashnikov vẫn nuôi đam mê với máy móc và thơ ca từ nhỏ. Năm 18 tuổi, ông gia nhập Hồng quân với vai trò thợ sửa xe tăng. Trong Thế chiến thứ hai, ông đã trở thành một chỉ huy xe tăng nhưng bị thương nặng vào năm 1941. Khi nằm viện, Kalashnikov nghe về những đồng đội phàn nàn về sự kém cỏi của súng trường Liên Xô so với vũ khí Đức. Những lời than vãn ấy đã khơi dậy quyết tâm trong ông phải tạo ra một khẩu súng tốt hơn. Với kiến thức tự học và tự sáng tạo, Kalashnikov bắt đầu hành trình để thay đổi lịch sử. AK-47, tên đầy đủ là Avtomat Kalashnikova 1947. Tạm hiểu là súng tự động Kalashnikov mẫu 1947 là kết quả của những năm tháng miệt mài nghiên cứu. Sau Thế chiến thứ hai, Liên Xô nhận ra nhu cầu cấp bách về một loại súng trường tấn công hiện đại có thể cạnh tranh với những khẩu súng của Đức cũng như các nước khác trên thế giới. Kalashnikov được giao nhiệm vụ thiết kế một vũ khí đáng tin cậy, dễ sản xuất và phù hợp với những người lính ít kinh nghiệm. Năm 1945, ông bắt đầu thử nghiệm các mẫu súng, cạnh tranh với nhiều nhà thiết kế khác. Triết lý của ông là tối giản hóa, một khẩu súng phải bền bỉ và dễ sử dụng. Lấy cảm hứng từ M1 Garand của Mỹ và những khẩu súng của Đức, ông phát triển một mẫu súng hoạt động bằng khí nén. Sử dụng loại đạn 7,62 x 39 mm, loại đạn trung gian mang lại sự cân bằng giữa sức mạnh và khả năng kiểm soát. Hệ thống piston khí hành trình của AK-47 giúp súng hoạt động trơn tru ngay cả khi bị bẩn, một ưu điểm vượt trội trong điều kiện chiến trường khắc nghiệt. Năm 1947, mẫu súng của Kalashnikov vượt qua các bài kiểm tra khắt khe, từ việc ngâm trong bùn đến hoạt động trong giá rét. Quân đội Liên Xô chấp thuận và đưa AK-47 vào sản xuất từ năm 1949 tại nhà máy Ismat. Tuy nhiên, phiên bản đầu tiên gặp vấn đề với thân súng bằng thép dập, rất dễ bị biến dạng, buộc Liên Xô chuyển sang thân súng nặng hơn bằng thép phay. Đến năm 1959, phiên bản cải tiến AKM ra đời với thân súng dập nhẹ hơn, trở thành mẫu tiêu chuẩn cho nhiều biến thể sau này. AK-47 đã trở thành huyền thoại nhờ những ưu điểm vượt trội, biến nó trở thành lựa chọn hàng đầu trong các cuộc xung đột và những cuộc chiến. Đầu tiên là độ tin cậy tuyệt đối. AK-47 gần như không thể bị vô hiệu hóa. Với thiết kế rung sai lỏng, súng vẫn hoạt động mượt mà trong bùn, cát, nước hay nhiệt độ khắc nghiệt. Có những câu chuyện kể rằng AK-47 bị chôn trong đất, đào lên và vẫn bắn tốt. Độ bền này khiến nó trở thành vũ khí lý tưởng cho những lực lượng du kích và quân đội thiếu thốn hậu cần. Thứ hai, AK-47 chỉ có 8 bộ phận chuyển động, dễ tháo lắp và bảo trì. Một người lính chỉ cần vài phút để làm quen với việc vệ sinh súng. Điều này đặc biệt quan trọng trong các cuộc chiến mà binh sĩ thường thiếu huấn luyện kỹ lưỡng. Ngay cả học quân sự của Việt Nam thì học sinh cũng tháo lắp súng rất nhanh. Một ưu điểm cũng phải kể đến đó là AK-47 được thiết kế để sản xuất hàng loạt với chi phí thấp, chỉ khoảng 100 cho đến 150 đô la Mỹ mỗi khẩu ở một số quốc gia, so với hàng nghìn đô la Mỹ cho những loại súng phương Tây. Liên Xô cũng cấp phép sản xuất cho những nước đồng minh như Trung Quốc, Ba Lan trước đây, khiến AK-47 lan tỏa khắp toàn cầu. Và cỡ đạn 7,62 x 39 mm của AK-47 có sức công phá mạnh ở cự ly gần đến trung bình, phù hợp với nhiều môi trường từ rừng rậm, đô thị đến chiến trường. Băng đạn 30 viên cho phép duy trì hỏa lực liên tục. Với tất cả những ưu điểm kể trên, AK-47 đã trở thành một thứ vũ khí rất thông dụng. Nhưng dù nổi tiếng, AK-47 không phải là không có điểm yếu, và những hạn chế này đôi khi khiến nó thua kém các đối thủ. Thiết kế rung sai lỏng giúp AK-47 bền bỉ nhưng lại làm giảm độ chính xác ở cự ly xa. Đạn 7,62 mm nặng khiến quỹ đạo đạn không ổn định ngoài tầm 300 m, thua kém các súng như M16 với đạn 5,56 mm nhẹ hơn. Và với trọng lượng khoảng 4,3 kg khi đầy đạn, AK-47 cũng nặng hơn các súng hiện đại như M4, chỉ khoảng 3,4 kg.
Điều này gây bất lợi cho binh sĩ trong những chiến dịch dài ngày. AK-47 cũng thiếu các đường ray gắn phụ kiện như kính ngắm hay đèn pin vốn phổ biến trên súng hiện đại. Dù các biến thể sau này như AK-74 hay AK-12 đã khắc phục điều này, thì bản gốc vẫn kém linh hoạt trong tùy chỉnh. Ở chế độ bắn tự động, độ giật của AK-47 khiến việc kiểm soát khó hơn so với các súng dùng đạn nhẹ. Binh sĩ thường chọn bắn từng phát để tăng độ chính xác. Ngày nay, trong các cuộc chiến tranh công nghệ cao với máy bay không người lái, tên lửa dẫn đường và thiết bị quan sát tiên tiến, sự đơn giản của AK-47 trở thành điểm yếu. Nó vẫn hiện hữu trong các cuộc chiến tranh du kích nhưng khó cạnh tranh trong chiến tranh quy ước. Tuy vậy, phải khẳng định rằng trong lịch sử của nó, AK-47 đã thay đổi cách thức tiến hành chiến tranh, đặc biệt trong thế kỷ 20 khi được Liên Xô và các nước khối Warsaw sử dụng. Nó trở thành xương sống của các lực lượng tấn công quân sự trong chiến tranh lạnh. Từ những năm 1950, Liên Xô cung cấp AK-47 cho các đồng minh và lực lượng ủy nhiệm ở châu Á, châu Phi và Mỹ Latin, biến nó trở thành vũ khí toàn cầu. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, AK-47 trở thành biểu tượng của Việt Nam. Quân đội Việt Nam sử dụng nó để đối đầu với lính Mỹ trang bị M16. Trong môi trường rừng rậm ẩm ướt, độ bền của AK-47 vượt trội so với M16 phiên bản đầu, vốn thường xuyên bị kẹt đạn. Cuộc chiến này đã nâng tầm danh tiếng của AK-47 như một vũ khí của các phong trào nổi dậy và giành tự do của các dân tộc trên thế giới. Sự phổ biến của AK-47 còn thúc đẩy các cuộc xung đột. Ở châu Phi, nó xuất hiện trong các cuộc nội chiến tại Angola, Mozambique và Sierra Leone. Ở Trung Phi cũng vậy, tính đến những năm 1980, ước tính có khoảng hơn 100 triệu khẩu AK lưu hành, khiến nó trở thành loại súng phổ biến nhất trong lịch sử. AK-47 cũng ảnh hưởng đến thiết kế vũ khí sau này, từ AK-74 dùng đạn 5,45mm đến các loại súng như Galil của Israel hay RK-62 của Phần Lan. Vượt ngoài phương diện chiến tranh, nó không chỉ là vũ khí mà còn là biểu tượng của văn hóa và chính trị. Với nhiều người, nó đại diện cho những cuộc đấu tranh chống áp bức. Trong chiến tranh lạnh, AK-47 là lựa chọn của những phong trào giải phóng dân tộc. Hình ảnh khẩu súng xuất hiện trên quốc kỳ của Mozambique và Nam Sudan trở thành biểu tượng của cách mạng. Tuy nhiên, nó cũng có những mặt tối. Nó được các chế độ độc tài như là Adin Amin hay các tổ chức khủng bố như Al-Qaeda sử dụng để gieo rắc nỗi sợ hãi. Với giá chỉ vài chục đô trên chợ đen và một số khu vực xung đột, AK-47 trở thành công cụ của sự hỗn loạn. Sự đối lập này khiến AK-47 trở thành chủ đề tranh luận. Nó vừa là biểu tượng của tự do, vừa là công cụ của bạo lực. Nó cũng xuất hiện trong các bức tranh tường, trong tượng điêu khắc và thậm chí cả trang sức. Tại Nga, Kalashnikov được tôn vinh như anh hùng dân tộc với các tượng đài và bảo tàng dành riêng cho ông. Hình dáng đặc trưng của AK-47 đã trở thành một phần của văn hóa toàn cầu. Trong văn hóa đại chúng, AK-47 cũng là hình ảnh quen thuộc. Tại Hollywood, nó thường là vũ khí của kẻ xấu. Trong các tựa game như Call of Duty, Half-Life hay là Far Cry, AK-47 là lựa chọn yêu thích nhờ sức mạnh và âm thanh đặc trưng. Thiết kế góc cạnh với băng đạn cong như quả chuối đã trở thành biểu tượng của nó. Với người chế tạo ra nó, Mikhail Kalashnikov đã sống đủ lâu để chứng kiến khẩu súng của mình trở thành biểu tượng toàn cầu. Ông được thăng hàm trung tướng và nhận nhiều huy chương danh giá của Liên Xô và Nga. Tuy nhiên, ông không kiếm được tiền từ AK-47 vì thiết kế thuộc về nhà nước. Vào cuối đời, ông cho phép sử dụng tên mình trên các sản phẩm như vodka và ô, một chi tiết thú vị trong di sản của ông. Kalashnikov cũng là một nhân vật phức tạp. Ông tự hào vì đã tạo ra vũ khí bảo vệ Tổ quốc, nhưng cũng đau đáu vì AK-47 bị lạm dụng bởi bọn tội phạm và khủng bố. Trong một lá thư vào năm 2010 gửi Giáo hội Chính thống Nga, ông viết: "Nỗi đau tinh thần của tôi không chịu nổi. Tôi tự hỏi, nếu khẩu súng của tôi cướp đi sinh mạng, liệu tôi có trách nhiệm với những cái chết ấy không?" Ông qua đời vào năm 2013 ở tuổi 94, để lại một di sản. Ngày nay, AK-47 vẫn giữ được sức sống. Dù các quân đội hiện đại như Nga đã sử dụng những biến thể mới như AK-12, AK-47 và AKM gốc vẫn phổ biến trong tay các lực lượng nổi dậy, dân quân và những quốc gia nghèo. Nó tiếp tục xuất hiện trong những cuộc xung đột từ Ukraine đến châu Phi với các nhóm khác nhau. Trong khi đó, những người đam mê súng trên toàn cầu vẫn tôn vinh AK-47 vì thiết kế vượt thời gian và câu chuyện đằng sau nó. Nó không chỉ là một khẩu súng, mà là một hiện tượng văn hóa, quân sự và chính trị. Từ trí tuệ của một người lính Liên Xô, nó đã thay đổi cách thế giới chiến đấu, cách các cuộc cách mạng diễn ra và cách để chúng ta kể những câu chuyện. Ưu điểm như độ bền, tính đơn giản và giá thành thấp đã biến AK-47 trở thành huyền thoại, trong khi những hạn chế nhắc nhở rằng chúng ta không có bất kỳ một thứ vũ khí nào được gọi là hoàn hảo.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.